dãy cỏ sạch sẽ ở đây rồi sẽ bón phân để cho cây khoai nó lên nó tốt, lấy củ đã. Lát nữa em cũng đi lấy cây bạc hà núi về đây trồng à? Vâng ạ. Tại em thấy bây giờ củ bạc hà núi cũng ngày càng khan hiếm, mà mọi người cũng đang có nhu cầu mua rất nhiều, nên em cũng sẽ nhổ cây con về để em trồng ở trong vườn của mình anh ạ. Như vậy rồi cũng tốt đấy. Vâng. Anh Sung ơi, thế hôm nay anh học sáng hay học chiều vậy? Anh vẫn đi học vào buổi chiều em ạ. Vậy ạ? Vậy lát nữa em đi lấy cây bạc hà núi về thì anh cứ ở nhà ôn bài đi, kẻo lại học không kịp với cả chương trình của sách ạ. Anh biết rồi em ạ. Lát nữa mình phải vơ sạch hết chỗ cỏ này rồi mình bón phân vào để cho khoai nó lên tốt em ạ. Vâng ạ. Không biết ai gọi mình thế nhỉ? Alo ạ? Vâng ạ. Vâng. Có chuyện gì vậy anh? Ai gọi cho anh vậy? Hôm qua lúc anh đi giao của bạc hà núi cho bạn của anh ấy, và anh cũng nói cho bạn anh biết rằng là hiện tại anh cũng không có việc làm, là bạn của anh cũng giới thiệu cho anh tới ở công ty xây dựng em ạ. Hôm nay thì công ty cũng đã gọi điện anh từ đó để phỏng vấn và làm việc luôn. Vậy hả anh? Vậy thì tốt quá rồi. Vẫn là công ty xây dựng cũ à anh? Không phải đâu em, ở một công ty khác. Vâng, vậy cũng được. Dù sao thì anh cũng đã quen với công việc đó rồi. Em nghĩ rằng cũng không khó khăn gì đối với anh đâu ạ. Anh cũng hy vọng rằng là mình sẽ trúng tuyển để làm việc ở tại đó em ạ. Vâng. Thế bây giờ anh có công việc mới để làm rồi, anh có còn định đi học tiếng Hàn để xuất khẩu lao động nữa không ạ? Anh không em ạ, như hôm trước thì anh cũng đã nói với em rồi. Nếu mà anh tìm được công việc ở gần đây thì anh sẽ ở nhà anh làm, chứ anh cũng không muốn đi xa đâu. Vâng, vậy thì cũng tốt quá rồi ạ. Và dưới này, anh cũng muốn bây giờ tới công ty sớm hơn một chút, để anh thử xem ở công việc ở đó như thế nào. Em ở nhà dọn dẹp nốt giúp anh nhé. Vâng, anh cứ để đó đi. Anh vào chuẩn bị và đến công ty đi ạ. May quá, anh Sùng cũng đã kiếm được việc làm ở đây rồi. Anh ấy cũng không phải đi xa để xuất khẩu lao động nữa.
Anh đi đây em ạ. Vâng. Anh xem này. Anh cứ cố gắng tới đó rồi họ phỏng vấn, anh cứ nói cho cẩn thận để họ sẽ tuyển anh vào trong công ty nhé. Anh cảm ơn lời động viên của em. Cố lên anh ạ. Thôi, có lẽ bây giờ mình cũng đi nhặt cỏ vườn, sau đó mình đi lấy cây bạc hà núi về để trồng.
Mình đã nói mãi với ông rồi mà ông ấy lại không nghe mình, cứ muốn vào trong chỗ nhà vợ chồng Sung. Vợ chồng nó đã vất vả rồi, vào đấy lại còn làm phiền vợ chồng nữa. Mình bảo ông đấy ông có nghe đâu, mà từ ngày về ở với các cháu nó có nói gì đâu, nó rất là vui vẻ, kể chuyện nọ chuyện kia rất vui, mà các cháu của nó cũng húm hít đến ông bà cứu tít cả, rõ vui vẻ, mà ông vẫn có nghe đâu. Mình nói thì ông có nghe đâu, mà cháu mình á, nó đối xử với ông là rất tốt, mà tại sao ông lại vẫn có một cái ác cảm với lại cháu mình là sao? Bây giờ mình ở thị trấn thì rõ sướng, thoải mái, thoáng, mà ông lại cứ muốn vào trong trại chỗ Duyên để ông muốn làm nhà. Làm gì? Bây giờ tuổi thì cao rồi, làm để cho nó tốn kém ra. Ông đang ở đây rõ sướng chả muốn. Ông tư tưởng ông lại cứ nghĩ muốn vào trong chỗ trang trại để làm nhà làm cửa, vừa tốn kém tiền của mình mà lại còn gây vất vả cho vợ chồng nhà Sung. Bây giờ nó đã công ăn việc làm nó đã chưa có, khổ thế chứ lại. Nếu bảo ông không nghe mà ông quyết định để vào trang trại để làm nhà thì mình sẽ làm đơn ly hôn ông ạ. Không thể ở với ông nữa, mà tiền nong mình bán đất bán cát á là ông mất hết quyền dân chủ, không được một đồng nào nữa, ông sẽ xỏ ra trắng tay luôn. Ông không nghe, thế sướng không biết đừng sướng, lại cứ thích đừng khổ. Chuyến này thích khổ thì cho ông khổ luôn, không cho ông một cái gì, xem làm sao ông ở đâu ăn đâu, ông nương tựa vào đâu. Bảo ông này không nghe tức ghê. Thì ra bà làm đồng ở đây, mà mình cũng đi tìm bà suốt. Mình đã nói với bà rồi là mình không muốn ở với cháu của bà. Mình đi như thế này liệu bà có gây khó dễ cho mình không nhỉ? Khi mình cũng phải gặp bà để mà mình nói chuyện, để xem bà như thế nào. Bà ơi, bà làm đây à? Thế ông lại muốn gì nữa đây? Tôi có chuyện muốn nói với bà đấy. Như hôm qua tôi đã nói chuyện với bà rồi. Thực sự tôi không muốn ở nhà cháu trai bà một tí nào nữa cả. Ông ạ, bây giờ tôi nói thật với ông này, ông chỉ nghĩ xấu về cháu tôi thôi, mà nó đối xử với ông rất là tốt, mà tại sao lại ông lại có cái cả nghĩ thế là ra nào nhỉ? Tôi cũng đã nói chuyện này với bà rồi, mà trực tiếp tôi cũng đã ngồi nói chuyện với cháu của bà. Thì qua cái lời nói và cử chỉ của cháu bà, tôi cũng đã đoán được là thật sự nói là cháu bà cũng không muốn để tôi ở đó đâu. Thế là theo ý ông á, là ông vẫn muốn vào trang trại cùng con Duyên để ông làm nhà trong đấy gì, để phiền hà vợ chồng nó gì. Tôi nói thật với ông, nếu làm trong đấy là tôi không có đồng nào để mà cho ông vào trong đấy làm nhà trong đấy đâu. Nếu ông quyết định đi thì tùy ông thôi nhé. Tôi ở đâu là quyền của tôi, còn bà không cần phải quan tâm tới tôi. Mà cái số tiền bà bán đất của tôi ấy, thì bây giờ bà phải đưa cho tôi. Bây giờ cái tiền bán đất á là tôi đưa cho cháu trai để cho nó vay cho con nó đi du học. Bây giờ nó không có trả đâu, nó có trả nó phải từ từ, cũng hơi lâu tí đấy ông ạ. Bà nói đâu là khi nào nó mới trả? Bà phải đòi nó mới trả chứ. Bây giờ cứ để thế thì biết bao giờ nó trả cho bà. Nó vay cho con nó đi du học, nay mai nó đi du học về nó sẽ trả, chứ nó không xin của ông. Ông muốn ở đâu thì ở, nhưng tôi cấm ông không được về chỗ con Duyên ở, mà bây giờ nó đang vất vả thì ông không được về đấy đâu nhé. Tôi ở đâu là quyền của tôi, bà không thể cấm được tôi. Thôi đấy, bà ở đây mà làm đi. Xong rồi bà muốn làm gì thì làm, tôi đi đây. Ông đứng lại, tôi cần có chuyện muốn nói với ông đây. Ông đứng lại đây. Ông đứng lại đấy. Tôi nói ông không nghe tôi à? Ông đứng lại đi.
Ông đứng lại. Tôi nói bảo ông mà ông cố tình ông đi à? Tôi bảo ông đi về với tôi cơ mà. Tôi cũng đã nói hết lời với bà rồi, mà tại sao bà không hiểu cho tôi? Nhưng mà tôi nói, ông muốn đi đâu thì ông. Tôi nghiêm cấm không được vào nhà con Duyên nhá. Nó đang vất vả như thế tôi đâu đi đâu ạ? là quyền của tôi. Ông muốn đi đâu thì đi. Thì tôi nghiêm cấm đó là ông không được đến nhà con Duyên đâu nhá. Đi đâu là việc của tôi, bà không cấm được tôi đâu. Sao là không cấm được ông? Sao vợ của bố lại nói bố như vậy nhỉ? Mình phải tới đó để can ngăn mới được. Tôi cũng đã nói với bà đừng có thấy tôi lành mà bà được đà bà lấn tới nhá. Tôi không có gì để lành, có gì tôi chỉ nói với ông như vậy thôi. Cô, tại sao cô lại to tiếng với bố cháu như vậy? Lại là cậu à? Thế tại sao cậu lại xuất hiện ở đây? Tôi với ông đang nói nhau mà cậu đến cậu du thôi. Nếu không phải việc này là phận sự đến cậu thì cậu đi luôn, tôi không khiến ngăn can thôi. Cháu thấy cô to tiếng hơn bố cháu nên cháu chạy sang đây để can ngăn thôi. Tôi ghét nhất những cái người nhiều chuyện như cậu mà xen vào việc của người khác thì tốt nhất là cậu đi. Thôi Đồng ạ, đây cũng không phải là việc của con, thì cứ để bố giải quyết, con không phải tham gia vào đâu. Không được đâu bố ạ. Con thấy bà ấy nói chuyện với bố như vậy, con cũng không hài lòng đâu ạ. Thực ra nhà tôi vậy cần cậu phải hài lòng à? Cậu đi. Bố ạ, con cũng nghe qua chuyện của bố rồi. Bố hãy đi theo con và chuyện tới ở cùng con ạ. Thôi Đồng ạ, việc này thì cũng không phải việc của con, thì tốt nhất là con cũng đừng nên tham gia vào con ạ. Không được đâu bố ạ. Con không để bà ấy nói bố một cách vô lý như vậy đâu ạ. Tôi nói như vậy mà cậu không hiểu à? Tốt nhất là cậu đi. Còn ông nữa, không đi đâu hết. Ở đây với tôi. Cháu không đi đâu. Cháu không thể cho cô nói chuyện với bố cháu như vậy. Tôi nói thì có liên quan gì đến cậu đâu. Cậu bớt nhiều chuyện đi. Cậu đi chỗ khác đi. Thôi Đồng ạ, bà ấy đã nói như vậy rồi thì con đi. Con ở đây thì cũng lại gây nhiều chuyện rắc rối. Vâng, để con sẽ đợi bố ở phía trên kia. Đấy, ông thấy không? Con trai của ông đấy, nói chuyện với tôi thế có được không? Cái này cũng là chỉ cho bà thôi. Không hiểu sao bà ấy lại đối xử với bố mình như vậy mà bố mình cũng để yên cho bà ấy nhỉ. Bà muốn nói gì thì nói, nhưng đến bây giờ là tôi không ở nhà cháu bà nữa đâu. Thế ông bây giờ ông định đi đâu? Đi đâu là quyền của tôi, bà không có quyền hỏi. Ông muốn đi đâu thì đi. Nhưng mà tôi nghiêm cấm không được đến nhà cái Duyên. Tôi đi, tôi không ở đấy. Bây giờ ông ấy không biết là đi đâu. Nếu mà ông ấy mà vào trong chỗ con Duyên thì càng là cái gây khó khăn cho vợ chồng nhà con Duyên. Nếu mà ông ấy vào trong chỗ con Duyên ở thì mình cũng không để cho ông ấy xong đâu. Nhưng thôi, mình đi ra làm đồng tí cả mà lắng. Bố ơi, bà ấy cũng đã nói như vậy rồi. Bố sẽ tính sao? Bây giờ thì bố cũng sẽ tới nhà Duyên để bố ở, chứ bố cũng không đi cùng con đâu. Nhưng con nghe bà ấy nói nếu bố tới nhà Duyên ở thì bà ấy cũng sẽ không để yên cho bố đâu ạ. Nhưng bây giờ bà cũng đang giận bố thì bà ấy nói như vậy thôi. Hay là bố chuyển tới ở cùng với con đi à? Không được đâu con ạ. Mà từ hôm đó tới giờ thì con đã tới gặp cảnh sát chưa? Con cũng đi gạt rồi. Họ cũng chỉ phải hành chính con thôi à. Từ khi mà con gặp cảnh sát tới giờ, con cũng nhận ra những việc làm sai trái của con. Bây giờ con muốn chuộc lỗi thì con phải làm thế nào vậy bố? Bây giờ bố cũng chỉ mong rằng là con sống cho nó thật tốt, và cũng làm thì đừng làm những điều gì mà nó trái với lương tâm của mình, và cũng tìm những công việc để cho nó ổn định mình làm. Cũng chỉ vì con mà phải khiến cho anh Sung mất việc, nên con rất là có lỗi trong chuyện này bố ạ. Tốt nhất là bây giờ con đã nhận ra việc sai trái của con rồi thì con trực tiếp gặp anh Sung, con xin lỗi anh Sung. Vâng ạ. Thế bây giờ con đang đi đâu đây? Hay là con tiếp tục công việc mà con tới chợ để mà xin tiền của mọi người ở đó? Đúng rồi bố ạ. Con cũng chưa có công việc ổn định
nên con vẫn tiếp tục làm công việc đó. Bố cũng đã khuyên con rất nhiều rồi. Tốt nhất là con đi tìm đến một công việc nó phù hợp với sức khỏe của mình và sức lao động của mình. Nó cũng phù hợp với tuổi của mình nữa. Chứ việc này nó không phù hợp với con đâu. Mà con cứ tiếp tục việc này thì bố cũng rất buồn với con ạ. Vâng, con sẽ đi tìm một công việc mới ổn định để con làm bố ạ. Con không làm công việc này nữa. Nếu con nói như vậy thì bố cũng vui đấy. Mà bây giờ thì con có đã chỗ ở chưa? Con cũng tìm được một chỗ ở rồi bố ạ. Vậy à? Vâng. Thì thôi bây giờ bố cũng đi về chỗ nhà Duyên đây. Còn con cũng đi về nhà con đi. Vâng, nếu bố đi về nhà Duyên thì con cũng đi cùng được ạ. Để con đi cùng bố ạ. Vậy à? Ở đây bố con cùng đi. Vâng. Mình cũng trồng được luống bí này, cũng đẹp quá. Thế giá mà ông đừng đi, ông ở nhà để mà trồng trọt rau cỏ với mình để lấy rau ăn thì đẹp quá. Mà ông lại cho. Hay là ông ấy lại có người phụ nữ khác ở bên ngoài nhỉ? Mà ông lại không ở với mình. Nếu mà ông ấy mà có người phụ nữ ở bên ngoài thì cái số tiền ấy, mình không thể giao cho ông ấy được. Mà thôi, bây giờ cũng muộn rồi. Mình cũng về để nghỉ ngơi, để nấu nướng để ăn thôi. Mình thấy ở đây cũng có rất nhiều cây bạc hà non mà. Những cây như thế này, củ nó cũng đã có sẵn rồi. Mình về trồng chỉ cần cây sống lại thì cũng sẵn tạo củ thôi.
cũng có rất nhiều cây bạc hà non. Mình sẽ nhổ thật nhiều để mình mang về vườn của mình trồng. Mình chăm sóc được thì củ cũng sẽ to hơn. Nhưng những cây cứ mọc ở đường như thế này nó cũng không thể phát triển được củ. Sau khu này họ trồng nhiều chuối thế nhỉ? Mà ở đây cũng có bồ chuối cũng rất là đẹp. Có khi hôm nào mình sẽ sắp xếp thời gian rồi mình cùng Duyên tới đây để thu hoạch chuối mới được. Nhìn những hàng chuối đẹp quá. Để mình xem xung quanh đây có buồng chuối nào sắp thu hoạch được chưa nhỉ? Mình cũng ngắm ở đây cũng có 2 buồng rồi, nhưng mà không biết người ta có bán không. Nhìn hàng chuối đẹp quá. Ở đây cũng có một buồng nữa này. Có khi là mình cũng phải bảo Duyên tới đây thu hoạch mới được. Nhiều chuối quá. Nhìn ở đây cũng nhiều buồng chuối thật đấy. Nhưng mà thôi, bây giờ mình cứ tới công ty mới để nhận việc đã. Dù sao hôm nay mình cũng đi sớm một chút. Ô, ai chưa vậy nhỉ? Sao bố lại đi cùng Long vậy nhỉ? Hay là bố vẫn đang giấu vợ chồng mình với Long nhỉ? Để mình theo dõi bố và Long xem sao. Thế nhà con có ở gần nhà Duyên không mà lại đi cùng đường với bố? Nhà con cũng không gần đâu bố ạ, nhưng mà cũng cùng đường đi ạ. Thế là phải đi qua chỗ nhà Duyên à? Vâng ạ. Bây giờ mà trên đường về mà gần tới nhà Duyên, không may mà Duyên mà Sung mà nhìn thấy bố đi cùng với con ấy, thì Duyên và Sung lại hiểu lầm bố đấy con ạ. Bố cứ yên tâm đi ạ. Khi nào cần về đến nhà Duyên thì con cũng sẽ đi đường của con, sẽ không có ai nhìn thấy đâu ạ. Nếu như thế thì cũng được. Bố ơi, bố có khát nước không ạ? Con có nước ở trong gùi này, bố lấy ra mà uống đi ạ. Đây. Con có khát không? Uống đi. Thôi bố uống đi ạ, con uống chưa khát ạ. Thì ra bố và Long vẫn còn rất thân thiết với nhau. Vậy mà bố nói với vợ chồng mình rằng bố không còn liên quan gì đến cậu ta nữa. Chuyện này về mình phải nói cho Duyên biết mới được. Nhưng mà mình về nói chuyện này cho Duyên biết, liệu cô ấy có tin mình không vậy? Mình có điện thoại ở đây, mình sẽ quay video làm bằng chứng. Nóng này, bây giờ trời nó cũng nắng rồi. Bố con mình nghỉ ngơi rồi cũng uống nước rồi thì bây giờ bố con mình cũng đi được cả nắng. Mà bố thấy ở đây họ cũng trồng rất là nhiều chuối và nông sản. Thì hôm nào con tới đây một thu hoạch đi con. Vâng ạ. Đi thôi bố. Bố con mình đi. Thôi bây giờ mình phải tới công ty làm việc đã. Rồi chuyện này về mình sẽ nói cho Duyên biết.
Mình thấy ở chỗ này cũng nhiều cây con quá, nhưng mà toàn cây non thôi. Long. Dạ. Thế con không về nhà con đi mà con cứ đi theo bố này. Con cũng mày nói chuyện với bố quá nên con cũng quên rồi ạ. Vậy thì thôi, bây giờ bố cũng về nhà Duyên đây, con nữa mà đi làm việc của con đi. Vâng, vậy con chào bố ạ. Con đi. Ước gì bố về ở cùng với mình. Nếu mà bố đến nhà anh Sung ở cùng với họ, nếu vợ của ông bố ấy biết, chắc chắn cũng sẽ không để yên cho bố đâu. Cũng may là hai bố con đi về đây, trên đường lại không gặp được Duyên. Duyên đang làm gì vậy? Bố, Thế con đi thu hoạch của bà Hà đây à? con đi lấy cây con về để con trồng ở vườn ạ. Vậy à? Vâng. Bố ơi, bố vẫn mang đồ tới nhà con ở ạ? Thế việc bố tới đây mẹ con có biết và đồng ý không ạ? Tháng nay thì bố với mẹ cũng to tiếng với nhau. Mẹ con cũng cản trở, không muốn cho bố tới đây ở với con đâu. Vậy ạ? Tại sao mẹ con lại không muốn bố tới đây bố nhỉ? Mẹ con cũng nói với bố là bây giờ các con cũng đang lúc khó khăn, mà bố tới ở với các con ấy thì lại thêm khó khăn cho các con. Mà thật ra thì bố cũng không muốn ở cùng với nhà cháu của bà ấy đâu. Sao vậy bố? Bố ở đó bố lại cảm thấy không thoải mái ạ? Đúng rồi đấy con ạ. Bố ở đó thì cũng cháu trai của bà ấy, cũng không thấy thoải mái và cũng có tỏ vẻ là không muốn để cho bố ở đó đâu. Vậy cũng khó quá bố nhỉ. Mẹ con thì lại muốn bố ở đó, trong khi cháu trai của mẹ lại không muốn bố ở nhà của anh ấy. Như vậy thôi, bố cứ tới nhà con ở đi. Sau này mẹ tới đây thì con cũng sẽ nói chuyện và giải thích cho mẹ hiểu ạ. Nếu như mẹ con có tới đây tìm bố thì con cũng nói rằng là bố không ở đây. Cũng vì là giữa mẹ con và cháu trai của mẹ con ấy, bố mà ở đó thì cũng lại gây khó chịu cho cháu trai của mẹ con, cho nên là bố cũng không muốn. Vâng, con thấy bố vào hoàn cảnh đó cũng thật là khó xử ạ. Nhưng thôi, bố cứ ở đây với vợ chồng con đi. Nếu mẹ con tìm tới, con cũng sẽ nói giúp bố ạ. Nhưng chuyện này con nghĩ rằng chúng ta cũng phải nói cho anh Sung biết bố ạ. Lỡ anh Sung lại gặp mẹ trên đường mà mẹ hỏi thì anh Sung lại nói rằng bố ở đây, thì tất cả mọi chuyện mẹ cũng sẽ biết hết ạ. Bây giờ bố tới đây ở với các con ấy,
thì cũng được. Thế nhưng việc mà các con làm nhà cho bố thì cũng tạm dừng lại đã con ạ. Sao vậy bố? Bởi vì là nếu như mà làm nhà cho bố thì mẹ con tới đây thì mẹ con sẽ biết thì không ra thế nào cả. Vâng. Hôm nay Sung đã đi học tiếng Hàn chưa con? Anh Sung cũng đã đi học tiếng Hàn được 2 buổi rồi bố ạ. Nhưng anh ấy học vào buổi chiều. Còn sáng nay anh ấy cũng tới công ty mới để phỏng vấn bố ạ. Thế Sung lại đi đến cả công ty để phỏng vấn rồi. Vâng, cũng may là hôm qua con cũng đi tìm cổ bạc Hà Núi để giao cho bạn của anh ấy. Anh ấy cũng có tâm sự với bạn anh ấy rằng anh ấy không có việc, nên bạn của anh ấy cũng đã giới thiệu cho anh ấy làm một công việc ở trong công ty xây dựng đấy ạ. Vậy thì tốt con ạ. Bây giờ Sung đã tìm được việc mới rồi thì Sung liệu có đi xuất cảnh lao động nữa không ạ? Hôm nay anh ấy cũng mới đi phỏng vấn thôi bố ạ. Nếu như trúng tuyển thì anh ấy cũng sẽ không đi xuất khẩu lao động nữa. Anh ấy sẽ làm việc ở trong nước bố ạ. Vậy thì tốt con ạ. Vâng. Bây giờ con đã đi lấy cây bạc hà núi để về trồng thì con lấy nữa không? Con lấy ngân này thôi đã bố ạ. Bây giờ con cũng phải mang chỗ bạc Hà Núi này mang về để trồng, kẻo cây lại héo mất ạ. Tưởng là vẫn chưa đủ thì bố lấy cùng với con. Tôi không cần đâu. Bố cứ đợi con một lát để con dồn chỗ bạc Hà Núi này rồi chúng ta cùng về ạ. Lần này bố về đây ở cùng với vợ chồng con. Nếu như anh không biết, anh ấy cũng sẽ rất vui và bất ngờ đấy bố ạ. Nhưng có mỗi là mẹ con không vui đâu. Không sao đâu ạ. Rồi con cũng sẽ giải thích cho mẹ hiểu thôi ạ. Nếu có hết không? Chắc là không hết đâu bố ạ. Không còn để bố ôm bớt. Thế chưa? Thôi thế thôi bố ạ. Còn đâu để con cầm tay bớt đâu. Bố sang trong đây để con cầm. Được chưa bố? Thôi đi về đi. Vâng ạ. Mình sẽ nhổ hết luống rau này để mình làm dưa muối. Sau đó mình sẽ trồng đợt rau khác vào đây. Mà sao anh Sung mới đi làm buổi đầu tiên
mà lại tăng ca nhiều vậy nhỉ? Suốt cả đêm hôm qua anh ấy vẫn chưa về. Chắc là công ty đó cũng rất là nhiều việc. Chứ con nhổ rau đi chợ bán nào đây? Hôm nay con mới chỉ nhổ rau để vào phiên làm muối dưa thôi bố ạ. Có lẽ ngày mai con mới mang ra chợ bán ạ. Thì bố nhổ cho nhé. Vâng. Cái rau này nhổ tỉa hay là nhổ hết con? Bố cứ nhổ hết đi ạ. Để con sẽ trồng một lượt rau mới ạ. Thế mà Sung đi làm ở đâu mà suốt từ đêm qua nay chưa về con? Anh ấy làm ở một công ty cũng làm về xây dựng. Nhưng chắc là công ty đó nhiều việc nên anh ấy phải tăng ca ngay từ buổi đầu tiên bố ạ. Bố thấy Sung xin được công việc làm ở gần đây thì cũng rất tốt. Tốt hơn là Sung đi xuất khẩu lao động luôn. Vâng, chuyện đó cũng là chuyện đương nhiên rồi ạ. Trong lúc anh Sung chưa có việc làm thì anh ấy mới tính đến việc đi xuất khẩu lao động thôi ạ. Bây giờ anh ấy có việc làm rồi, con nghĩ rằng anh ấy cũng sẽ không học tiếng Hàn rồi đi xuất khẩu nữa đâu. Ở dưới này, Dạ. cái hôm mà chúng ta gặp Nong, Nong cũng nói là Nong sẽ đến gặp cảnh sát. Mà Nong đã đến gặp cảnh sát chưa? Con nghĩ rằng anh ấy vẫn chưa tới gặp cảnh sát đâu bố ạ. Bởi vì con thấy cảnh sát vẫn chưa liên lạc gì đến với gia đình con ạ. Thế nhưng mà Nong có hay đến đây để mà gây chuyện nữa không? Không bố ạ. Thế vậy à? Vâng. Nhưng hôm trước con gặp anh Long ở chợ, anh Long nói rằng hôm đó anh ấy có tới gặp cảnh sát và thú nhận những việc làm sai của anh ấy nên anh ấy cũng chỉ bị phạt hành chính thôi ạ. Vậy thì khả năng là Nong cũng tới gặp cảnh sát rồi đấy. Chuyện này thì con cũng chỉ nghe như vậy thôi ạ. Chứ còn anh ấy tới hay không thì chúng ta cũng không biết được. Con thấy bố có vẻ vẫn còn quan tâm tới anh Long vậy nhỉ? Không, bố không quan tâm tới Nong nữa, nhưng mà thỉnh thoảng bố cũng gặp Nong. Mà hôm bố cũng gặp Nong xin tiền ở chợ đấy con. Bố cũng gặp anh Long đi xin tiền ở chợ ạ? Chuyện này con có biết không? Chuyện này con biết. Hôm trước con cũng có gặp anh Long ở chợ đấy ạ. Vậy à? Vâng. Long có nói gì với con không? Anh Long lúc đó con bảo anh ấy tới gặp cảnh sát cùng với con, nhưng có vẻ anh ấy vẫn sợ rồi bỏ chạy bố ạ. Vậy à? Vâng.
ta cũng chỉ hái hết nhúng này thôi bố ạ. Còn nhúng bên cạnh này ngày mai con sẽ hái rồi lên đi chợ bán ạ. Hết chưa? Hết rồi bố ạ. Hay là chúng ta nhổ hết cái núi rau còn lại làm dưa đem về chợ bán đồng quá. Thôi bố ạ, mình cũng làm rau dưa để ở nhà ăn thôi. Còn bây giờ rau ở chợ cũng rất được giá, nên con sẽ nhổ tươi rồi đem đi bán luôn ạ. Bố ơi, việc bố nhờ con giấu mẹ con chuyện bố tới đây ở cùng với vợ chồng con cũng suốt từ hôm qua tới bây giờ con cũng đã suy nghĩ rất nhiều. Có lẽ chúng ta không nên làm như vậy đâu. Hay bố cứ nói cho mẹ con biết đi ạ? Nhưng mà bố ở nhà cháu của mẹ con thì cháu của một trai của mẹ con là cũng không đồng ý để cho bố ở đó đâu. Nên bố không còn chỗ ở nữa. Thì bố bắt buộc phải về đây ở với vợ chồng của con. Thôi con cứ giúp đỡ bố đi. Còn mọi việc thì chúng ta sẽ tính sau con ạ. Nhưng bây giờ chúng ta cứ giấu mẹ con như vậy, con cũng cảm thấy rất có lỗi với mẹ con ạ. Và khi mẹ con tới đây hỏi, con cũng cảm thấy rất khó xử bố ạ. Lúc bố đi tới đây thì bố cũng không nói với mẹ con là bố đến nhà con đâu. Chắc là mẹ con cũng không tới đây để tìm bố đâu. Chuyện này thì chúng ta cũng không thể biết được đâu bố ạ. Nhưng nếu mẹ tới đây mà lại vô tình gặp được bố thì lúc đó chúng ta cũng không biết phải nói với mẹ như thế nào đâu ạ. Hay con và bố cứ thú nhận mọi chuyện với mẹ đi. Như vậy thì tình cảm của gia đình mình cũng sẽ không trở nên rắc rối nữa. Theo bố nghĩ thế nào ạ? Ngay từ đầu mẹ con cũng không muốn cho bố tới đây với các con. Vì là bố tới đây thì cũng gây thêm khó khăn cho các con. Chuyện này thì bố cũng không phải lo đâu. Chúng ta có khó khăn thì cũng cố gắng được thôi bố ạ. Nhưng hôm trước mẹ nói với bố rằng nếu bố vẫn cố tình tới đây thì mẹ con sẽ viết đơn ly dị với bố. Chuyện này con cũng không muốn đâu. Nên chúng ta cũng phải tìm cách để xử lý việc này bố ạ. Các con không phải lo việc đó đâu. Mẹ con cũng chỉ là hù dọa bố thôi. Nhưng nếu chuyện này xảy ra thật thì con cảm thấy con cũng rất có lỗi. Và bố cũng sẽ tính sao đây ạ? Nhưng mà bố nghĩ rằng là trong lúc mẹ con nóng giận thì mẹ con cũng nói như vậy thôi. Chứ chắc cũng không xảy ra đâu. Đó là bố suy đoán thôi. Chứ chúng ta cũng không biết trước được đâu ạ. Chuyện này thì con không phải lo đâu. Vì là bố cũng đã sống với mẹ con suốt cả gần một cuộc đời rồi. Thì bố cũng đã rất hiểu tính của mẹ con rồi. Vâng ạ. Cũng chỉ là con lo lắng cho bố thôi ạ.
Rau bây giờ nó cũng được giá con cứ chịu khó trồng rau trong vườn này, bán này thu hoạch không biết kẹo con. Vâng ạ. Anh Sung cũng thích ăn rau này làm dưa lắm bố ạ. Cái này bóc muối ngon này. Và thỉnh thoảng con cũng làm để cho anh ấy ăn. Lát nữa làm xong rau dưa, con cũng sẽ đi tìm thêm cây bạc hà núi con để con mang về con trồng cho kín vườn nhà mình bố ạ. Thôi được. Để mà nhặt hết cái rau này xong thì bố cũng đi cùng với con. Như vậy được không bố? Được mà. Con chỉ sợ trên đường đi lỡ lại gặp mẹ con thì chúng ta cũng sẽ khó nói ạ. Không, chắc là mẹ con không tới đây đâu. Và con cũng mong là như vậy. Hôm nay mình phải vào xin lỗi Duyên và anh Sung về những việc làm và hành vi của mình. Mình cũng đã suy nghĩ rất là nhiều suốt thời gian qua rồi. Mình vào xin lỗi xong rồi mình cũng sẽ ra chợ để tiếp tục công việc của mình. Thôi cũng xong rồi đấy con. Con đi chuẩn bị đi rửa đi để làm dưa. Vâng. Để bố dọn dẹp nữa. Vâng ạ. Nào à? Anh tới đây làm gì vậy? Duyên à, tôi tới đây có chuyện muốn nói với cô. Thưa tôi và anh cũng không có chuyện gì để nói cả. Tốt nhất là anh cứ đi về đi, đừng tới nhà tôi để làm phiền tôi nữa. Thôi Duyên ạ, cứ bình tĩnh để xem Long đến đây nói chuyện gì với chúng ta. Được rồi, anh có chuyện gì thì anh cứ nói nhanh đi, để tôi còn đi làm việc của tôi nữa. Trong suốt thời gian vừa rồi, tôi cũng suy nghĩ rất nhiều về những hành vi và việc làm của tôi đối với gia đình cô. Tôi cũng sống một mình nên tôi cảm thấy rất là buồn. Nên tôi tới đây để xin lỗi cô và tất cả mọi người. Mong cô và anh Sung hãy tha thứ và bỏ qua cho tôi. Anh Long này, anh cứ hãy thử nghĩ lại xem anh đã tới nhà tôi để xin lỗi gia đình tôi biết bao nhiêu lần rồi. Nhưng tôi thấy mọi chuyện đâu có gì thay đổi đâu. Mà cũng chính vì những việc làm của anh đã khiến chồng tôi mất việc rồi đấy. Anh có biết không? Tôi cũng biết, nhưng mà mọi chuyện cũng đã xảy ra rồi. Tôi cũng không biết làm cách nào Duyên ạ. Long này, bố cũng rất thất vọng về con. Vì nó con cũng đã gây phiền phức tới gia đình nhà Duyên cũng rất nhiều lần rồi. Bây giờ con lại tới đây xin lỗi. Thôi tốt nhất
thì là con cũng tránh xa gia đình này đi. Vâng ạ, con cũng cảm thấy rất là áy náy nên hôm nay con phải tới đây để xin lỗi mọi người ạ. Thế anh Sung đâu bố? Con muốn gặp riêng anh Sung để nói chuyện ạ. Sung nó cũng đi làm chiều về con ạ. Thế anh Sung tìm được việc rồi à bố? Cũng may là Sung tìm nào được việc làm mới, chứ không bây giờ thì gia đình Sung cũng biết là khó khăn như thế nào nữa. Vâng, vậy khi nào anh Sung về vậy bố? Bố cũng không biết là khi nào Sung về đâu. Thôi, tốt nhất là anh cứ đi về đi. Tôi nghĩ rằng cũng sẽ không cần thiết để anh tới gặp anh Sung trực tiếp đâu. Tốt nhất là anh cứ đừng đến làm phiền gia đình tôi, là tôi cũng đã cảm ơn anh rồi. Nhưng tôi muốn gặp anh ấy trực tiếp để tôi xin lỗi cho anh ấy. Nếu anh vẫn muốn trực tiếp gặp anh Sung thì tốt nhất là anh cứ ra thị trấn rồi gặp anh Sung ở công trường. Anh ấy cũng đang làm ở công trường ngoài đó đấy. Nhưng cũng rất là nhiều công trường, tôi làm sao mà biết đi tìm anh Sung ở đâu. Vậy nên tôi nói rằng nếu anh muốn gặp trực tiếp anh ấy thì anh cứ tới đó mà tìm. Tôi cũng còn không biết anh ấy đang làm ở đâu ấy. Bố ơi, con thấy lúc trước bố và vợ của bố có to tiếng với nhau không cho bố tới đây ở. Bố tới đây ở rồi liệu có ổn không ạ? Bố, tại sao chuyện của bố và mẹ mà anh Long cũng biết vậy à? Vì là lúc bố với mẹ cũng to tiếng ở trên cái quãng đường gần bờ ruộng thì Long cũng đi qua đấy, chắc là Long nghe được thôi, cũng không có gì đâu ạ. Có thật như vậy không hả bố? Bố nói thật mà. Nhưng tại sao con thấy gia đình mình có việc gì anh Long cũng biết vậy à? Hay là bố lại nói cho anh ấy biết ạ? Thật mà Duyên, lúc đó tôi cũng đi tình cờ, tôi cũng gặp bố và vợ của bố to tiếng với nhau, tôi cũng nghe được thôi. Mà thôi, đây là chuyện của gia đình tôi, anh cũng không cần phải biết quá nhiều đâu. Tốt nhất là anh hãy đi về đi. Mọi chuyện tôi và bố tôi sẽ tự tìm cách giải quyết. Tôi cũng chỉ lo cho bố nên tôi muốn nói như vậy thôi. Duyên nói đúng đấy con ạ. Bây giờ không phải việc của con thì tốt nhất là con cũng đừng tham gia vào, mà con sẽ đi làm việc của con đi. Vâng ạ. Mà con cũng đã đi tìm được việc làm mới chưa? Hay là con vẫn tới chợ để xin tiền của người ta? Tốt nhất là con sẽ tìm một việc nó phù hợp với sức lực và tuổi của mình, chứ con không được tới chợ để xin tiền nữa. Con đã thực hiện chưa? Hiện tại thì con cũng chưa tìm được công việc đâu bố ạ. Con cũng chỉ đi vào rừng để thu hoạch thôi. Từ lúc mà bố khuyên con nên con cũng không đi làm công việc ở chợ nữa. Con trước mắt thì con chưa tìm được công việc, con cũng đi thu hoạch thôi. Bây giờ trời cũng đang rồi, con cũng xin phép con đi đây được ạ. Dạ, đi đi. Rau rồi. Bố dọn giúp con nhé, để con đi rửa rau ạ. Bố chuyển đến đây ở cùng với gia đình nhà anh Sung. Trong khi đó, vợ của bố cũng không đồng ý. Như vậy, chẳng khác nào bố tới đây để làm phiền gia đình nhà anh Sung. Mình cũng chỉ lo lắng cho bố thôi. Mình nói như vậy mà bố lại nói mình trước mặt Duyên. Những lúc mà bố ở với cạnh mình cũng cảm nhận được tình yêu thương của bố. Nhưng khi bố đi ở cùng với Duyên thì bố lại là một con người khác. Bố đã nói như vậy rồi thì mình cũng không còn quan tâm nhiều nữa. Nhưng mà để vợ của bố biết bố ở đây, chắc chắn bà ấy cũng sẽ không để yên đâu. Biết rồi. Con cứ làm dưa đi.
Để bố con đi lên lấy cây bà Hà núi trước. Vâng, bố cứ lên chỗ hôm qua con lấy ấy. Con thấy ở đó cũng vẫn còn một ít đấy. Bố cứ lên đó lấy rồi chờ con ở đó nhá. Con cứ làm đi. Vâng ạ. Con cứ làm đi nhá. Mình cứ nghĩ rằng anh Long sẽ không tới đây gây chuyện hay làm phiền gia đình mình nữa. Vậy mà chỉ sau có mấy ngày, hôm nay anh ấy lại tới đây. Không biết anh ấy tới đây có mục đích gì khác không? Những việc anh ấy làm sai, anh ấy vẫn thường xuyên tới đây xin lỗi. Nhưng mình thấy đâu có thay đổi được gì đâu. Tốt nhất là mình cũng không liên quan gì với anh ấy, thì mọi chuyện cũng sẽ ổn thôi. Nhưng việc mình quan tâm nhất bây giờ vẫn là chuyện của bố và mẹ. Bố nói với mình rằng cháu trai của mẹ không muốn bố ở đó. Nhưng mình cũng không hiểu sao bố nghĩ gì mà lại đưa anh Long tới đó nhỉ? Có khi nào chính vì chuyện đó nên cháu trai của mẹ mới tỏ thái độ không muốn bố ở đấy không nhỉ? Nhưng còn việc bố bảo mình giấu mẹ chuyện bố tới đây ở cùng với vợ chồng mình cảm thấy cũng rất khó xử. Nhưng chẳng lẽ bố nhờ mình như vậy mình lại không giúp bố sao? Mình cũng làm xong nội dung muối này rồi. Bây giờ mình cũng phải đi tìm cây bạc hà núi để mang về trồng ở vườn của mình thôi. Trời cũng đã nắng lên rồi. Việc mà mình ra chợ xin tiền, bây giờ bố lại không cho mình đi ra chợ nữa. Mình thấy như vậy cũng rất là chán. Mình cũng không có tiền nữa để đi làm vốn đi thu hoạch. Còn việc mà mình tới xin lưới mọi người
Duyên cũng không tha thứ cho mình nữa. Có khi là mình cũng sẽ không gạt anh Sung để xin lỗi nữa. Nếu mình gạt anh Sung thì mọi chuyện lại trở nên rối tung lên. Bây giờ chỉ còn một cách duy nhất là mình vào trong rừng, mình thu hồi cụ bà Hà Núi, mang ra chợ để bán thôi. Long à? Bố Con ạ. làm gì ở đây vậy? Con chào bố ạ. Thế con không đi tìm việc làm đi mà con cứ ngồi ở đây. Con cảm thấy chán nên con ngồi ở đây một lát ạ. Con đang chán về việc gì? Hôm nay con tới nhà Duyên để xin lỗi mọi người và Duyên, nhưng Duyên cũng không bỏ qua và tha thứ cho con bố ạ. Việc con làm như vậy thì làm sao mà Duyên tha thứ ngay cho con được? Mà đạt được cương vị con. Mà như vậy thì con có tha thứ cho người ta không? Con cũng đã biết sai và xin lỗi tất cả mọi người rồi mà bố. Nhưng mà bố nghe tới lời xin lỗi của con đến bây giờ thì nó cũng nhàm tai và nó chán lắm rồi. Cách tốt nhất là con bây giờ đi tìm đến một việc làm để con thể hiện được những cái lời xin lỗi của mình. Nó mới là sự thật. Nhưng con cũng chưa hiểu làm bố ạ. Bố nói như vậy mà con cũng chưa hiểu à? Bố nghĩ rằng là con cũng phải thể hiện công việc làm của con, chứ không phải là con đến nhà Duyên để mà xin lỗi. Cái lời xin lỗi suông của con mà xong đâu. Vâng, bố nói như vậy thì con cũng hiểu rồi ạ. Ừ. Thế bố rủ cây cụ bà Hà Núi con này để làm gì ạ? Bố cũng đang đi thu một ít cây bạc hùng núi con này về để mà bố trồng ở trong vườn. Để nay mai còn có cây để mà thu hoạch con ạ. Vâng, vậy bố có cần con đi nhụ cùng bố không ạ? Thôi bố không cần đâu. Con đi làm việc của con đi. Vâng, vậy con chồng bố con đi đây. Mình cũng chỉ mong làm sao mà Long nó cũng nhớ hiểu được cái lời khuyên của mình để cho nó sớm trở thành một người tốt. Mình thấy Duyên nó bảo ở đây cũng còn nhiều con cây bạc hàm núi con. Mình cũng để đây xuống xem. Bố. Đúng rồi. Vâng. Bố làm gì ở đây vậy? Bố cũng đang đi lấy cái cây bạc hà núi con về để mà trồng ạ. Thế con đi làm về à? Vâng ạ. Thế công việc ở đó thế nào? Mà sao con lại tăng ca nhiều vậy? Thật ra là ở công ty đó cũng rất nhiều việc bố ạ. Nên là bây giờ công ty cũng cần phải dồn toàn bộ nhân lực vào để mà làm việc để nhanh tiến độ thôi bố ạ. Vậy à? Vâng. Con tìm được công ty nó cũng phù hợp với công việc của con. Việc làm nó nhiều như vậy thì con cũng cố gắng con ạ. Vâng ạ, con cũng đang cố gắng để làm việc ở tại công ty này đấy ạ. Mà công ty của con nó có còn tuyển người nữa không để cho bố đi làm ấy? Bố cứ nói thế. Thật ra thì công ty chỉ có tuyển những lao động trẻ thôi ạ. Còn bố thì cũng đã quá tuổi lao động rồi nên là họ cũng không nhận đâu. Lần này bố chuyển về đây ở cùng với cả vợ chồng con thì mẹ con đã đồng ý cho bố chuyển tới đây chưa ạ? Mẹ con thì cũng chưa đồng ý cho bố về đây ở đâu. Nhưng mà bố ở nhà cháu của mẹ con ấy, thì cháu của mẹ con nó cũng không đồng ý để cho bố ở, cho nên bố bắt buộc bố phải về đây. Bố làm như vậy là làm cho vợ chồng con rất khó xử đấy ạ. Nhưng việc bố chuyển tới đây ở cùng với cả vợ chồng con để mẹ con biết nữa thì chắc chắn là giữa vợ chồng con và mẹ con sẽ trở nên rất căng thẳng đấy ạ. Chính vì việc đó nên là bố đã cho nói chuyện với Duyên rồi. Thì hôm nay bố mới gặp con để mà nói chuyện với con đấy. Vâng. Lần này bố tới đây ở với vợ chồng nhà con. Nếu như mẹ con có tới đây hỏi thì con nói dấu mẹ con giúp bố. Bố không tới đây có được không? Chuyện này thì con không đồng ý đâu bố ạ. Sao vậy con?
việc này ấy, thì trước sau thì mẹ con cũng sẽ biết bố ở đây thôi ạ, để tránh rắc rối về sau. Thì bố cũng nên là về để nói chuyện lại với mẹ con, chứ bố cứ tới đây ở mà lại bảo là vợ chồng con lại giấu cho bố thì con cũng không nhất trí đâu ạ. Cái việc này là con không giúp được bố à? Bố cũng không còn cách nào khác thì bố phải nhờ tới con. Chuyện này thì con không giúp đỡ được cho bố đâu ạ. Con cũng mong rằng là bố hãy đối diện với cả sự thật, nên là bố cứ về gặp mẹ con để con nói rằng là bố tới đây ở thì con mới đồng ý ạ. Con nghĩ rằng bố nên làm như vậy thì mọi chuyện sẽ trở nên tốt đẹp hơn bố ạ. Bà Duyên đâu rồi bố? Duyên vẫn đang ở nhà, làm rau dưa ở nhà con. Vậy à? Thì con cũng vừa đi làm về nên là con cũng cảm thấy trong người rất mệt. Có khi là con phải về nhà nghỉ ngơi một lát đấy bố ạ. Thôi con đi làm về mệt mỏi rồi thì con cũng về nghỉ đi. Thì bố đi lấy cây bạc hạt giống rồi về cho Duyên với chồng ấy. Vâng ạ, thì con đi về đấy ạ. Em đi dỗ cây bạc hà núi sao? Vâng ạ, em thấy ở trong này cũng có ít cây non nên em cũng nhổ anh để về trồng ạ. Anh thấy bây giờ cây bạc hà núi này, cái củ của nó có rất nhiều tác dụng, nên là mọi người cũng đang đổ xô đi mua loại củ này về để sử dụng đấy, nên là cũng rất là hiếm. Nên vợ chồng mình cứ cố gắng trồng thật nhiều ở trong vườn vào để sau này mình còn thu hoạch củ của nó. Vâng, em cũng biết như vậy nên em cũng tranh thủ đi tìm những cây con về để trồng. Mình cũng tiện chăm sóc cho củ nhanh lớn anh ạ. Như vậy cũng rất tốt. Anh vừa nãy trên đường về tới đây thì anh cũng gặp bố ở phía trên cầu trên kia. Thì anh và bố cũng nói chuyện với nhau một lúc. Lúc đó thì bố cũng đi lấy cây bạc hà núi này đấy. Vâng, lúc sáng em và bố cũng định cùng nhau đi lấy cây bạc hà núi. Nhưng em ở nhà bận làm rau dưa nên bây giờ em đi sau anh ạ. Vậy à? Vâng. Hôm nay thì bố cũng nói cho anh biết rằng là bố chuyển tới đây ở cùng với cả vợ chồng mình. Nhưng mà mẹ cũng không đồng ý. Vậy nên là bố cũng chờ anh giữ kín chuyện này, không để cho mẹ biết là bố tới đây ở. Nhưng mà anh cũng không đồng ý đâu em ạ. Chuyện này bố cũng có nói với em như vậy. Nhưng em nghĩ rằng bố giấu mẹ như thế cũng không được. Nhưng chẳng lẽ bây giờ bố nhờ em giúp như vậy em lại không giúp thì cũng không đành anh ạ. Chúng ta không thể giúp bố được đâu em ạ. Bởi vì chuyện này trước sau thì mẹ cũng sẽ biết thôi. Nên là nếu chúng ta cứ giấu mãi như thế này thì cũng không hay đâu em ạ. Vâng, chuyện này thì em cũng biết. Còn chuyện này nữa thì anh cũng muốn nói cho em biết. Nhưng mà do hôm qua anh tăng ca nên là anh cũng chưa nói cho em biết được. Có chuyện gì vậy anh? Anh muốn cho em xem cái này. Đây em xem đi. Là bố và anh Long mà. Sao hai người họ lại đi cùng với nhau vậy anh? Đúng rồi em. Như vậy anh vẫn đang thắc mắc đấy. Thế anh gặp bố và anh Long ở chỗ đường nào đây ạ? Đây là trên đường anh đi làm đấy. Thì anh gặp bố và Long. Nên là anh mới quay một đoạn video này để về cho em biết đấy. Thế anh có nghe được bố và anh Long nói gì với nhau không ạ? Anh chỉ nghe rằng là bố nói với Long rằng là không để chúng ta nhìn thấy bố đi cùng với cả Long đâu. Tại sao bố lại phải làm như vậy nhỉ? Lúc bố tới gặp em bố có nói gì đâu. À, mà sáng nay em thấy anh Long cũng có tới nhà mình. Anh ấy nói rằng muốn đến đây để xin lỗi chúng ta về những chuyện đã qua đấy ạ. Vậy à? Vâng. Việc của Long ấy thì chúng ta không thể tha thứ một cách dễ dàng cho cậu ấy được em ạ. Còn việc bố vẫn còn quan tâm tới Long thì
chúng ta nên phải nói lại cho bố biết, cứ để Long đi qua lại với bố thì chắc chắn cậu ấy sẽ tới đây vẫn gây chuyện đối với cả vợ chồng mình đấy. Bây giờ anh nói cho em biết chuyện này thì em cũng nghĩ rằng cũng có khả năng là như vậy đấy. Nên tốt nhất là chúng ta cứ không có liên quan tới anh Long cũng sẽ là tốt nhất ạ. Đúng rồi em. Công việc của anh ở công ty mới thế nào rồi? Anh có quen không ạ? Anh cũng quen em ạ, bởi vì công ty xây dựng này cũng giống như công ty cũ của anh mà. Vâng, vậy thì cũng tốt rồi. Nhưng em thấy công ty mới này có vẻ cũng nhiều việc anh nhỉ? Anh cũng phải làm thông ca từ hôm qua tới hôm nay mới được về. Bởi vì công ty cũng đang cần đẩy tiến độ, nên là tất cả mọi người cùng nhau phải cố gắng để làm việc và chia ca ra để làm đấy em ạ. Vậy hả anh? Mà công ty đó có cách nhà mình xa không ạ? Chắc phải chừng trên 40 km đấy em ạ. Công ty xa như vậy cơ ạ? Thôi, dù sao thì công việc ở đó nó cũng ổn định, thì là anh cũng muốn làm ở đó luôn đấy em ạ. Nhưng anh đi đường xa như vậy em nghĩ cũng không an toàn đâu. Anh đi một ngày gần 100 cây số như vậy, em thấy cũng rất là mệt cho anh trong quá trình đi làm. Anh cũng biết là như vậy, nhưng mà khó khăn lắm thì anh mới tìm được một công việc mới để làm. Dù có đường xa đi chăng nữa thì anh cũng sẽ cố gắng để đi làm thôi em ạ. Và anh sẽ cố gắng đi làm sớm để mà giữ an toàn. Vâng ạ. Thôi, anh cũng đi làm suốt từ hôm qua tới bây giờ rồi. Anh cũng đã mệt mỏi rồi thì anh cứ về nghỉ ngơi đi. Bây giờ em cũng phải đi lấy cây bạc hà núi về để trồng đấy ạ. Duy này, anh về nhà nghỉ ngơi một lát, rồi tối thì anh cũng tiếp tục đến công ty làm việc tiếp đấy. Nhưng mà anh muốn nói với em rằng là lần này anh sẽ tới công ty đó làm việc, anh sẽ ở đó tầm một vài ngày, xong bắt đầu anh mới quay trở về nhà được em ạ. Vâng, anh làm như vậy cũng được, bởi vì công ty của anh ở xa như thế, anh cứ ở đó vài hôm đi làm việc rồi về nhà cũng được, như vậy cũng sẽ đỡ vất vả hơn anh ạ. Còn chuyện mà anh nói cho em biết ấy, thì em hãy lựa nói với bố thì em bố nói như nào. Vâng, anh cứ yên tâm đi, chuyện này em sẽ nói lại với bố. Nó cầm lại. Anh cầm ra. Anh cầm chỗ bạc hà núi này về giúp em với. Anh cứ cầm về nhà trước giúp em nhé. Trung nó nói cũng đúng, nhưng mà mình cũng không còn cách nào khác. Nếu như bây giờ mà mình về nói chuyện lại với vợ mình thì chắc chắn là vợ mình cũng sẽ không cho mình đi. Lát nữa thì Duyên tới đây thì mình cũng sẽ nói chuyện cho Duyên biết là ý của Sung cũng không đồng ý để cho mình ở đây khi mà vợ mình chưa đồng ý. Đây là bố cũng đang nhổ đây. Vừa nãy ở trong vườn con cũng nhổ được một ít rồi ạ. Bố ơi, không có chuyện muốn nói với bố ạ. Chuyện gì vậy con? Bây giờ bố và anh Long có còn liên quan gì với nhau nữa không ạ? Bố không liên quan gì đến Long nữa đâu. Nhưng sao lúc sáng con thấy anh Long tới vẫn gọi bố là bố vậy? Thế bây giờ Long muốn gọi bố thế nào thì gọi, nhưng bố con đi quan tâm gì tới cách cô gọi của nó nữa đâu. Hôm trước trên đường bố tới đây, bố đi cùng với anh Long có phải không ạ? Không, bố có đi cùng với ai đâu. Sao con nghe anh Sung nói rằng chính mắt anh ấy nhìn thấy bố đi cùng với anh Long.
Bố còn nói với anh ấy rằng không để cho con và anh Sung nhìn thấy hai người đi cùng với nhau. Hôm đó thì bố cũng trên đường về nhà con ở đây thì cũng tình cờ là gặp Long cũng đi thu hoạch về thì bố cũng và Long cũng đi cùng đường. Long bảo Long về nhà Long thôi chứ cũng không có chuyện gì đâu. Vậy sao lúc đầu con hỏi bố có đi cùng với ai về đây không? Bố lại nói là không, mà bây giờ bố lại nhận vậy. Bố cũng quên mất con ạ. Bố có biết rằng việc bố và anh Long đi cùng với nhau để cho anh Sung nhìn thấy, anh Sung lại nghĩ rằng bố và anh Long vẫn còn có liên quan với nhau. Nên anh Sung cũng có vẻ đang hiểu lầm bố rồi. Nhưng mà tại sao khi nãy bố gặp Sung mà Sung không lại nói chuyện với bố là thế nào nhỉ? Chuyện này thì con không rõ. Nhưng việc bố để cho anh ấy nhìn thấy bố đi cùng với anh Long, anh Sung cũng đang rất lo ngại về việc anh Long sẽ tiếp tục tới nhà con để gây chuyện đấy ạ. Đây cũng là chuyện tình cờ mà bố đi đường gặp Long đi cùng với nhau thôi chứ còn không có chuyện gì đâu con ạ. Nếu như mà Long muốn cố tình tới nhà con để mà gây chuyện thì bố cũng sẽ không để yên cho Long đâu. Vâng ạ. Được, lúc nãy mà bố đã nói chuyện với Sung rồi là cũng giấu kín cái việc bố về đây ở với các con, đừng để cho mẹ con biết. Mà Sung cũng có vẻ là không đồng ý. Việc này thì con về con cố gắng nói chuyện với Sung xem như thế nào giúp bố ấy. Anh Sung cũng vừa nói với con chuyện này bố ạ. Nhưng con nghĩ rằng việc anh Sung không đồng ý cũng rất có lý. Theo con thì bố cứ lên về nhà và nói chuyện với mẹ con đi, để cho mẹ con biết. Chứ chúng ta cứ giấu mãi như vậy cũng không được đâu ạ. Nếu như bây giờ mà bố về nói chuyện thẳng với mẹ con là bố về đi ở với các con thì chắc chắn mẹ con sẽ không đồng ý, họ sẽ giữ bố ở lại đó. Trong khi đó thì bố ở lại đó thì cháu trai của bà lại cũng không muốn cho bố ở đấy đâu. Con cũng biết là như vậy cũng rất khó cho bố. Nhưng con nghĩ rằng mình cứ vẫn nên nói thật cho mẹ biết đi ạ. Thôi con ạ, chuyện này thì chúng ta cũng để đấy. Khi nào mẹ con tới đây thì chúng ta sẽ tính sau con ạ. Vâng. Vậy thôi, con với bố tiếp tục đi nhổ cây bạc hà núi về để trồng đi ạ. Đây con lên đấy con. Vâng. Bố nhổ cẩn thận đấy, con thấy ở đây cũng có nhiều cây gai lắm bố ạ. Bố ơi, chúng ta cũng nhổ thêm một chút nữa thôi. Sau đó con với bố mang chỗ bạc hà núi này về nhà trồng. Ở nhà con cũng đã nhổ được một chút rồi. Con nghĩ chỗ này cũng đủ để mình trồng kín vườn rồi đấy ạ. Đủ chưa con? Gần đủ rồi ạ. Con nhổ thêm một vài cây nữa. Đâu cho vào đây không? Vâng. Bố đỡ lên lưng cho con đi. Chúng ta về Chúng ta thôi. đi về đi.